Tết vừa qua mình có cơ hội quay trở lại Nha Trang sau hơn 10 năm. Nha Trang là thành phố biển mà mình yêu thích nhất, và mỗi lần trở lại nơi đây lại mang đến cho mình một cảm giác rất riêng. Chuyến đi này không chỉ gợi lại nhiều kỷ niệm cũ mà còn mang đến cho mình rất nhiều trải nghiệm mới mẻ và thú vị. Mình rất mong chờ được đưa các bạn cùng đồng hành trong chuyến đi lần này, cùng mình khám phá một Nha Trang vừa lạ vừa quen nhé. Cái này là gì đây mẹ? Hai đàn đúng không con? Một mấy trăm. Đặc biệt nha con. Thêm một vải đầu cho con. Gọi bao nhiêu ạ? Cái này trứng cút á. Từ. Hiện giờ thì mình đang ngồi ở sảnh chờ của Boutique Hotel trên đường Hùng Vương để chờ check in. Phòng của mình thì hình như là trên tầng 9, không biết là còn đi có biển hay không. Đi vực này thì cũng rất là tiện lợi, bởi vì đi vài bước thôi là tới cái chợ đêm Nha Trang rồi. Xin thì đây để khá nhiều món ăn và có thôi. Còn mình sẽ đi một lần cái này để xem có gì mình sẽ quay lại. Tropical. Mình cùng review toilet thử nha. Wow, toilet siêu rộng luôn, có phòng tắm đứng riêng và có cả bồn tắm nữa. Tranquilo, a veces rugiendo va. Cuando el enojo aumenta, el árbol se cortará. Đang chờ mọi người chút xíu ở dưới sảnh. Thế mình sẽ hạt tiêu chồng. Hiện tại thì mình đang ở Hòn Chồng Nha Trang đã rất là lâu rồi mới quay lại, nhưng mà vẻ đẹp ở đây cũng đã rất là lâu rồi mình mới quay trở lại. Thì bây giờ thấy có một cái xưa là có một cái khu vực về văn hóa truyền thống của Việt Nam và có rất là nhiều bạn mặc áo dài ở đây chụp hình. Còn khu vực phía dưới này thì gần như là không có thay đổi gì hết và vẫn đẹp như xưa. Bây giờ mình sẽ cùng đi khám phá thử.
Wow. Trời ơi, ngồi đây quá là chill. Nhớ thoải mái quá. Nghe tiếng sóng biển nữa. Âm thanh chữa lành. Không nhớ à. Để bị đóng cửa. Bạn này tụi mình random thôi nhưng mà không ngờ là đạt được rất là nhiều giải thưởng ở trên Trip, Agoda cũng như là những cái giải thưởng tốt nhất ở Việt Nam theo phong cách kiến trúc Indochine khá là đẹp. Ở Baltic có một cái chương trình là Turn Down Cakes. Tụi mình vừa mới đi chơi về thấy trong phòng đã có bánh rồi. Hôm nay là thứ 5 thì là bánh da lợn. Tụi mình xem thử nha. Ngon nha. Đây là chương trình quảng bá những món bánh truyền thống của Việt Nam. Không hề bị ngọt. Mấy cái bánh này thì chắc là khách Hàn Quốc với lại Trung Quốc thì sẽ rất là thích. Tụi mình vừa về khách sạn thay đồ một xíu. Bây giờ thì để đi bộ ra tháp Trầm Hương. Siêu đông người luôn. Hồi xưa thì tháp Trầm Hương này là sơn màu hồng, nhưng mà đến sau thời gian gần đây thì ở Tổng Khánh Hòa mới sơn lại là màu trắng đen.
Sáng nay tính hẹn ngắm bình minh nhưng mà giờ trễ rồi, thôi giờ ra biển chơi xíu. Giờ thì tụi mình sẽ chuẩn bị ăn sáng. Nhà hàng này thì nằm ở tầng 4 của khách sạn. Không gian ở đây ngồi khá là thoải. Phần lớn những người ăn ở đây thường đều là người Hàn hết, rất là ít người Việt của mình ở đây. Nguyên đứng lại đi luôn á. Đang ở chùa Long Sơn. Đây cũng là một trong những cái địa điểm mà mọi người phải tới khi mà tới Nha Trang, bởi vì có một cái tượng Phật ở trên kia rất là cao luôn. Xíu nữa mình sẽ leo lên trên đó để mình quay lại cho mọi người xem. Có hai địa điểm tâm linh mà cần phải đi Nha Trang là nhà thờ đá và chùa Long Sơn.
vừa mới lên đỉnh núi của chùa Long Sơn và ở đây là tượng Phật trên núi. Thì sau khi mà vào trong chánh đường xong rồi thì mình sẽ phải đi một cái đường đi lên núi, cũng khá là mệt nhưng mà ở đây rất là xứng đáng. Tụi mình vừa mới tới VinWonder, bây giờ thì đang chờ đi đậu xe để vào đi cáp treo qua bên đảo. Mình đã mua vé trước một cái lúc rồi cho nên là mình không còn xếp hàng nữa. Nha Trang mùng 3 Tết thì thời tiết khá là mát mẻ, cũng có rất là nhiều khách du lịch bắt đầu đổ đến Nha Trang. Lâu rồi mới quay trở lại, bây giờ khách thử cái vô được không ta? Ồ, có ẩm thực nè, giống như đâu hết sao?
Ở đây thì ngắm được toàn cảnh đảo vịnh Nha Trang, Ngọc Tre, sang cáp treo phía xa xa kia và nhìn được toàn cả thành phố Nha Trang luôn. Nướng phô mai, nướng bơ tỏi, nướng bò anh trai. Nướng phô mai ăn cho nó ngon nha. Hôm nay mình đã dậy sớm hơn được rồi và mình đang ở đón bình minh lúc 6 giờ hơn.
lại để sau này lưu làm kỷ niệm. Tụi mình vừa mới ngắm bình minh xong. Hôm nay thì sóng khá là lớn cho nên là ở đây thì người ta sẽ không có cho bơi, nhưng mà bù lại thì chụp hình rất là đẹp. Khách sạn Baltic thì có một cái bãi tắm riêng, trang bị cả ghế và khăn tắm ngay đối diện khách sạn Novotel. Thì tụi mình sẽ ngồi đây chill một xíu rồi sẽ về khách sạn ăn sáng. Có anh hỗ trợ ở bãi tắm của Baltic đã xếp ghế và khăn cho tụi mình, rất là thân thiện và nhiệt tình luôn. Mình đang ở tầng 24 của khách sạn Baltic. Ở trên này thì sẽ có hồ bơi vô cực nhìn thẳng ra ngoài biển Trần Phú. Hồ bơi này thì cho mình tầm 1m4 cho nên là mình có thể thoải mái bơi lội mà không cần phải lo gì hết. Bây giờ mình sẽ xuống hồ bơi thử như thế nào. Xong rồi coi giúp mình. Cái này là gì ta? Chà ổi hồng xí bụi. Còn cái này là bạc xỉu vân mây. Cái còn đây cũng không quá mắc đâu. Nhưng mà Tết thì sẽ phụ thu 15%. Mình vừa mới ở Ola Cà Phê uống cà phê và chụp hình xong. Bây giờ thì tụi mình sẽ ghé chợ đầm Nha Trang. Mình đã ghé chợ đầm từ lúc mình còn rất là nhỏ rồi, nhưng mà bây giờ mới quay lại. Gần như là cũng không thay đổi gì nhiều, nhưng mà bây giờ có bản hiệu rất là lớn, rất là đẹp ở đây. Thì giờ mình vào xem thử xem là có mua gì hay không nha. Tâm tròn ở giữa. Cái này là chợ mới mà lúc mà em đi không có khu vực này, chỉ có chợ chính. Trong này toàn là người Hàn Quốc không à? Cho nên là nãy
mấy cô bán hàng cũng nói tiếng Hàn hay là tiếng Anh với mình. Giờ mới biết là như vậy. Nhưng mà khu này nhìn cũng giống chợ lớn thôi á, kiểu có nhiều cái chung cư cũ xong rồi có chợ. Bây giờ mới để ý kỹ, hồi nhỏ không để ý lắm. Còn Quy Hoạch cũng đẹp có hơn, hồi xưa Quy Hoạch chợ ở trung tâm, xong rồi đó là nó cái chung cư những nơi xung quanh như thế này. Quy Hoạch Hồng Kông nhìn đẹp ghê. Mí tắc đi, lấy 2 mí tắc đi chị. Sau khi đi một vòng chợ thì tụi mình sẽ ghé quán nước mía chính vị ở ngay phía ngoài đầu của chợ Đầm. Ở đây thì bây giờ có rất là nhiều người Hàn Quốc đang ghé mua, có vẻ mọi người thích uống sữa nước xoài, nhưng mà tụi mình thì vẫn trung thành với món nước mía truyền thống của Việt Nam. Ở đây thì mình thấy là khá là đông khách và menu thì bao gồm tất cả tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Hàn, tiếng Trung và cả tiếng Nga luôn. Chủ quán rất là nhiệt tình hướng dẫn cho mọi người, là mình thấy nước order ra cũng khá là nhanh. Mấy tắc ngon quá. Một ly như thế này là chỉ có 15.000. Ok. Em biết rồi, em nấu quanh mình đã. Ngoài có xe luôn, bây giờ có tiền đồng nè. Ok á, tôi không biết cái này vô cho đậm đà. Cái này là cục bún chắc luôn á, gạo nó có dai vậy. What up, Sig? It's that shit to make them all go dummy. Now I got ready, I want something from me. Feeling like pros, man, I told them that it's money. Hôm nay kẹt xe quá trời. Đặt Grab phải nửa tiếng đồng hồ mới có xe. Bây giờ về tới khu trung tâm là ngay đường Nguyễn Thị Minh 2 thì phải báo trước Grab là thả xuống rồi đi bộ tới khách sạn. Tại vì kẹt xe không thể đi vào khách sạn. Đi ngoài đường mình vẫn đang ở Busan, tại vì toàn người Hàn không nghe tiếng người Việt. Nói dễ thương quá vậy. Nói siêu bự luôn, xong cầm bì xì luôn. Đông luôn. Mà chỗ này đông chắc là do một phần nó nằm ngay cuối của chợ đêm á. Phía nữa mà vắng thì mình ra ăn thử. Wow, có tất phần Bắc Kỳ, Trung Kỳ, Nam Kỳ luôn nè. Thử coi phần Sài Gòn thử coi. 166 đây. Cái này là gì? Dinh Độc Lập đó. Dinh Độc Lập. Ủa thì cái hỏi Dinh Tàn Quyền hồi xưa hả? Phải không? À đúng rồi, nó Dinh Độc Lập nè. Ê vậy hồi xưa kiến trúc khác hả?
option này là đầu tiên nha. Cái này là bánh mì gà xé. Gà ba biển cũng xinh quá ha. Đúng không? Cũng một hộp này. Bánh mì ngon, xin chào. Gà xé bò tỏi. Ăn cũng khá là ok. Bánh mì ngon á, tại vì bánh mì này nó có nướng lại, nó tròn, nó ống. Nhân ăn thì vừa đủ, không bị quá nhiều.